Đường dây bán dâm 30.000 đô la Mỹ. Tú ông Lục Triều Vĩ giàu có đến cỡ như nào trước khi bị bắt? Thời điểm trước khi bị công an bắt giữ thì tú ông Lục Triều Vĩ có một căn hộ cao cấp khoảng 5 tỷ đồng ở chung cư đường Bến Vân Đồn, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh. Ngoài ra thì công an thu giữ trong tài khoản có hơn 1 tỷ đồng và trong két sắt chứa sổ tiết kiệm khoảng 3 tỷ đồng cùng một số giấy tờ và tiền bạc khác. Ngày 15 tháng 7, thì Cục Cảnh sát Hình sự C02 Bộ Công an đã mở rộng điều tra đường dây mại dâm cao cấp hàng chục ngàn đô la Mỹ do Lục Triều Vĩ 27 tuổi, ngụ ở thành phố Đà Nẵng cầm đầu. Và theo kết quả điều tra thì đường dây do tú ông Lục Triều Vĩ hoạt động khoảng 1 năm trở lại đây. Thời điểm trước lúc bị công an bắt giữ thì tú ông Lục Triều Vĩ có một căn hộ cao cấp khoảng 5 tỷ đồng ở chung cư đường Bến Vân Đồn, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh. Ngoài ra thì công an thu giữ trong tài khoản có hơn 1 tỷ đồng và trong két sắt thì chứa sổ tiết kiệm khoảng 3 tỷ đồng cùng với một số giấy tờ và tiền bạc. Hiện tại thì công an đang làm rõ khối tài sản này của Vĩ có phải có được từ việc điều hành đường dây mại dâm hay không. Và trước khi bị bắt thì Vĩ là một người khá nổi tiếng trên mạng xã hội và cả báo chí, với gương mặt rất dễ nhìn, cao ráo. Vốn quê ở thành phố Đà Nẵng nhưng Lục Triều Vĩ đã sinh sống ở Sài Gòn nhiều năm nay. Vĩ tham gia làm người mẫu, chuyên gia trang điểm, học diễn xuất để trở thành diễn viên, học thanh nhạc để tìm cơ hội làm ca sĩ. Khoảng năm 2010 thì Vĩ tham gia làm người mẫu và lọt vào top 5 của một cuộc thi và trở thành người mẫu cho rất nhiều báo và tạp chí. Vĩ có một người chị gái là một trong những hot girl có tiếng ở thành phố Đà Nẵng. Tuy nhiên, sau khi vụt sáng trong làng diễn viên giải trí thì Lục Triều Vĩ lại biến mất một cách đầy bí ẩn. Sau đó thì Vĩ về nước xuất hiện với hình ảnh người mẫu nội y hết sức nam tính và táo bạo. Và ở thời điểm này thì Vĩ tham gia diễn xuất ở một số MV ca nhạc và làm đại diện thương hiệu của một số hãng đồ lót của Nam. Và Vĩ thường xuyên check-in ở những nơi sang chảnh, những nơi đại gia thường xuất hiện. Cách thức ăn chặn tiền của đại gia và các cô gái nằm trong đường dây của tú ông Lục Triều Vĩ. Quá trình làm việc thì cơ quan công an đã thu giữ rất nhiều tin nhắn trao đổi và giao dịch giữa Vĩ với khách hàng mua dâm là các đại gia và giữa tú ông này với các gái bán dâm. Những người đẹp có danh hiệu thì được định giá theo cấp độ từ 1.000 đến 5.000 đô la Mỹ và cao cấp hơn là từ 1.500 đến 30.000 đô la Mỹ. Thậm chí thì có những trường hợp đi tour hoặc là theo yêu cầu thì khách phải trả đến 50.000 đô la Mỹ một lần. Và hầu hết các cuộc môi giới với các người mẫu, diễn viên, hoa hậu thì tú ông Lục Triều Vĩ cố tình định giá và ép giá thấp những cô gái này so với giá các đại gia chi trả. Sau đó thì tú ông Lục Triều Vĩ thổi giá cực cao khi đại gia có nhu cầu. Và trong những đoạn tin nhắn với những người đẹp đạt danh hiệu hoa hậu ở nước ngoài thì Vĩ và cô này nhiều lần kỳ kèo giá mức giá từ 10.000 đến 13.000 đô la Mỹ. Tuy nhiên thì trong cuộc giao dịch vào chiều ngày 12 tháng 7 với khách hàng thì Vĩ bơm giá lên đến mức là 30.000 đô la Mỹ. Và sau khi bán dâm với mức giá 30.000 đô la Mỹ thì nhiều cô gái chỉ được chi trả từ 10 đến 20% và số còn lại từ 80 đến 90% thì sẽ rơi vào tay của tú ông Lục Triều Vĩ. Và trước khi đường dây mại dâm hàng ngàn đô la Mỹ của tú ông này bị triệt phá thì Vĩ từng hoạt động mại dâm ở Singapore, nên khi trở về Việt Nam dựa vào các mối quan hệ trong giới showbiz và doanh nhân thì Vĩ nắm được nhu cầu của những người nhiều tiền muốn được các chân giải phục vụ. Và từ đó thì Lục Triều Vĩ móc nối với các bên mua bán dâm và liên tục tuyển chọn những cô gái tham gia vào đường dây. Mọi việc trao đổi môi giới Vĩ đều điều hành qua WeChat, Viber. Với các đại gia lần đầu liên hệ mua dâm thì Vĩ chỉ chấp nhận giao dịch khi có người quen giới thiệu mà thôi, dùng những cô gái giống người mẫu hoa hậu để lừa các đại gia. Và điều hết sức đáng nói, tú ông còn tự mình kiểm tra tất cả các thông tin của khách hàng về danh tính, công việc trước khi cho hoa hậu, người mẫu đi bán dâm để đảm bảo an toàn. Các đại gia sẽ được hướng dẫn đến các nơi mà Lục Triều Vĩ chọn vì sẽ có độ an toàn cao như là các khách sạn 5 sao, chung cư cao cấp hoặc là nhà riêng được Vĩ thuê và mướn. Việc điều hành mại dâm của Vĩ hoạt động rất kín kẽ và trong những khách sạn cao cấp nên cơ quan chức năng đã mất rất nhiều thời gian để theo dõi và triệt phá. Và đường dây bán dâm của Lục Triều Vĩ quy tụ hàng chục cô gái, trong đó thì có một người rất nổi tiếng là hoa hậu của người Việt tại Úc, còn những cô gái khác thì do anh ta tự phong để thổi giá. Và theo đó thì Vĩ dùng hình ảnh các cô gái giống hoa hậu, người mẫu, diễn viên điện ảnh, rồi dán hình vào chứng minh thư nhân dân giả, lợi dụng các đại gia doanh nghiệp ít tiếp xúc trực tiếp với những người đẹp
Vĩ sẽ điều những cô gái có ngoại hình gần giống với những người được chọn để đi tiếp khách, không qua mặt các đại gia. Ngoài hoạt động ở thành phố Hồ Chí Minh thì Lục Triều Vĩ còn điều gái bán dâm đi tour tại các tỉnh hoặc nước ngoài nếu các đại gia chịu trì. Hiện C02 vẫn đang tiếp tục điều tra đường dây mại dâm nghìn đô la Mỹ do tú ông Lục Triều Vĩ điều hành. Một trong những tin tức đang gây rúng động cộng đồng showbiz Việt Nam tại thời điểm hiện tại là vụ 3 người mẫu bị bắt quả tang đang bán dâm trong khách sạn 4 sao ở quận 1, thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 12 tháng 7. Cùng với loạt người đẹp xa lưới, thì lực lượng chức năng cũng bất ngờ bắt giữ người mẫu Lục Triều Vĩ khi đối tượng này đang điều một số người mẫu diễn viên khác đi bán dâm tại căn hộ cao cấp ở quận 7. Có thể nói rằng thuở mới tham gia nhập showbiz ở Việt Nam thì Lục Triều Vĩ theo đuổi hình tượng hot boy dễ thương và trẻ trung. Ngoài công việc người mẫu thì Vĩ còn làm chuyên gia trang điểm, học lớp diễn xuất và thanh nhạc với hy vọng trở thành diễn viên và ca sĩ. Lục Triều Vĩ từng xuất hiện trong một MV của Bảo Thy vào năm 2013. Tuy nhiên, ở cái thời điểm mà bắt đầu tạo dựng được một chút ít tên tuổi thì Lục Triều Vĩ bỗng nhiên ở ẩn, khiến rất nhiều người tò mò. Và bẵng đi khoảng 4 năm thì Lục Triều Vĩ tái xuất showbiz với hình tượng nam tính cơ bắp cuồn cuộn. Và giải thích về thời gian vắng bóng của mình thì Lục Triều Vĩ cho biết đã tạm rời xa làng giải trí để tập trung vào việc học tập. Ngoài ra thì tú ông 9X này từng gây chú ý khi hé lộ về những góc khuất showbiz trong một bài phỏng vấn trước đây. Và theo Vĩ, đằng sau sự hoàng nhoáng thời thượng ở trên sân khấu hay là những sút ảnh, một người mẫu như Vĩ sẽ phải đối mặt với vô số các cám dỗ và các quy tắc ngầm như là dùng tiền để đổi vai và tranh giành show diễn rồi bị các đại gia gạ tình. Và nam người mẫu kể rằng dù không quá nổi tiếng thì hắn bị không ít quý ông lớn tuổi giàu có để ý. Họ thường mời mọc gặp mặt để nói chuyện, đi ăn, đi cà phê và cả đi khách sạn. Và Vĩ nhấn mạnh rằng từng có một vị đại gia mời đi uống cà phê với mức giá 5.000 đô, nhưng y đã từ chối, dù sau đó thì người kia đã nâng mức giá lên 8.000 đô la Mỹ. Và Lục Triều Vĩ còn khẳng định mỗi tháng chỉ kiếm được từ 50 đến 80 triệu đồng, vẫn cảm thấy rất hài lòng vì không phải đổi tình dục lấy kinh tế. Và có vẻ như sự thật dường như đã khác hẳn với lời của Lục Triều Vĩ kể. Nam người mẫu này đã sa ngã trước đồng tiền và trở thành tú ông dẫn dắt gái mại dâm hạng sang. Và trên trang cá nhân của mình thì người ta có thể thấy rằng Lục Triều Vĩ thường xuyên đăng tải hình ảnh dùng đồ hiệu, đi xe sang, ngồi máy bay thì hạng thương gia và ghé thăm những nơi du lịch hết sức sang chảnh, đắt đỏ cả trong và ngoài nước. Và cùng với đó, và trên trang cá nhân của Lục Triều Vĩ, người ta cũng thấy ngập tràn những bức ảnh hở hang, khoe thân với nội y, thậm chí là không ít những lần hỏa thân rất phản cảm, dung tục. Và chưa dừng lại ở đó, thì Lục Triều Vĩ cũng thuộc tuýp người dùng mạng xã hội để thích viết lên những điều đạo lý và đi kèm những bức ảnh khoe xế hộp, đi du lịch, mua đồ hiệu là những dòng trạng thái đậm chất chiêm nghiệm nhân sinh như là thời gian thành công phải chạy nhanh hơn thời gian lấy đi sức khỏe của cha mẹ, hãy sống tử tế, ông trời không phụ lòng người tốt đâu, và mọi thứ trên đời đều có hạn sử dụng. Và nếu muốn kéo dài thời gian sử dụng lâu hơn, bản thân phải là người biết hai chữ trân trọng.